điềm nhiên mà sống khi giá trị của bạn không nằm ở môi miệng thế gian. Có những lời người khác nói ra rất nhanh, nhưng mình lại mang theo rất lâu. Một câu chê, một lời phán xét, một ánh nhìn không thiện cảm, một câu nói nghe như vô tình, nhưng rơi vào lòng mình lại rất nặng. Có khi họ chỉ nói, người đó cũng bình thường thôi, chưa chắc tốt như mọi người nghĩ đâu. Nhìn vậy, chưa ai biết bên trong thế nào. Nghe qua tưởng nhẹ, nhưng nếu câu ấy chạm đúng chỗ lòng mình còn yếu, tâm sẽ đau. Ta bắt đầu nghĩ, mình đã làm gì sai? Vì sao họ nói như vậy? Vì sao mình sống tử tế mà vẫn bị nhìn sai? Vì sao chỉ một lời ngoài kia lại có thể làm mình mất ngủ? Rồi ta muốn giải thích, muốn chứng minh, muốn người khác hiểu rằng mình không phải người như họ nghĩ. Nhưng càng muốn được hiểu, tâm càng mệt. Càng muốn được công nhận, lòng càng bất an. Càng chạy theo từng lời khen chê, ta càng xa chính mình. Có lẽ điều làm ta khổ không chỉ là lời người khác nói, mà là vì ta đã vô tình đặt giá trị của mình vào lời ấy. Họ khen, ta thấy mình có giá trị. Họ chê, ta thấy mình nhỏ lại. Họ hiểu, ta nhẹ lòng. Họ hiểu sai, ta mất ngủ. Nhưng nếu bình an cứ nằm trong miệng người khác, thì tâm mình biết nương vào đâu? Theo tinh thần Phật Pháp, khen chê là vô thường. Lòng người đổi thay, góc nhìn đổi thay, cảm xúc đổi thay. Điều đáng giữ không phải là làm sao để tất cả mọi người đều hiểu mình. Điều đáng giữ là mình có hiểu rõ tâm mình không? Mình có đang sống lành không? Mình có biết sửa khi mình sai không? Mình có biết buông khi điều đó không thuộc về mình không? Đêm nay, nếu bạn đang mệt vì một lời đánh giá, nếu bạn từng bị hiểu sai, nếu bạn đang cố chứng minh mình không tệ như ai đó nói, hãy nghe chậm lại. Có thể điều bạn cần không phải là thắng miệng đời, mà là trở về để nhớ rằng bạn không phải là lời họ nói. Bạn là cách bạn sống sau khi nghe lời ấy. Một lời chê làm lòng nặng. Có những ngày ta vẫn làm mọi việc như bình thường, vẫn đi làm, vẫn trả lời tin nhắn, vẫn ăn một bữa cơm, vẫn mỉm cười khi cần mỉm cười. Nhưng bên trong có một câu nói cứ ở lại. Một câu người khác nói về mình. Một lời đánh giá không đầy đủ. Một sự hiểu lầm không biết bắt đầu từ đâu. Câu nói ấy không làm trời sập xuống, không làm cuộc đời thay đổi ngay, nhưng nó làm lòng mình nặng. Ta đang làm việc, nó hiện lên. Ta đang ăn, nó hiện lên. Ta chuẩn bị ngủ, nó lại hiện lên. Một lời nói chỉ đi qua tai trong vài giây, nhưng nếu tâm còn chấp vào nó có thể ở lại nhiều ngày. Có người đau vì bị nói xấu. Có người đau vì bị xem thường. Có người đau vì bị hiểu sai. Có người đau vì sống thật lòng nhưng lại bị nghi ngờ. Nhưng sâu hơn những điều đó, ta đau vì một điều rất người. Ta muốn mình được nhìn đúng. Không ai muốn lòng tốt của mình bị gọi là giả. Không ai muốn sự cố gắng của mình bị xem là bình thường. Không ai muốn những điều mình âm thầm chịu đựng bị người khác phủi đi bằng một câu nói nhẹ tên. Vì vậy, ta đau. Nỗi đau ấy không xấu. Nó chỉ cho thấy trong ta vẫn còn một phần rất cần được công nhận. Nhưng nếu ta không nhìn lại,
nỗi đau ấy dễ biến thành sân. Sân vì bị hiểu sai, sân vì không được ghi nhận, sân vì người khác nói mà không biết hết sự thật. Rồi từ sân ta muốn đáp, muốn giải thích, muốn kéo người khác về phía mình, muốn chứng minh mình không như lời họ nói. Nhưng có những lúc càng chứng minh, tâm càng mệt. Càng nói, lòng càng rối. Càng cố sửa hình ảnh của mình trong mắt người khác, ta càng quên chăm lại hình ảnh của mình trong chính tâm mình. Vì sao ta cần được công nhận? Con người ai cũng cần được nhìn thấy. Một đứa trẻ làm được điều tốt, nó muốn cha mẹ nhìn thấy. Một người đi làm cố gắng, họ muốn công sức được ghi nhận. Một người sống tử tế, họ cũng mong lòng tử tế ấy không bị hiểu sai. Nhu cầu được công nhận không sai. Nhưng khổ bắt đầu khi ta xem sự công nhận ấy là nguồn sống duy nhất của giá trị bản thân. Hôm nay được khen, ta vui. Ngày mai bị chê, ta buồn. Một người hiểu mình, ta thấy nhẹ. Một người hiểu sai, ta thấy như mình bị mất đi một phần giá trị. Như vậy, tâm ta đã bị kéo đi bởi từng lời bên ngoài. Có người chỉ cần một bình luận không hay là cả ngày bất an. Có người chỉ cần một ánh nhìn lạnh là nghĩ mình bị ghét. Có người chỉ cần một câu so sánh là tự thấy mình thua kém. Có người sống tốt rất lâu, nhưng chỉ một lời nghi ngờ đã khiến họ tự hỏi có phải mình chưa đủ tốt không? Nhìn sâu hơn, ta sẽ thấy vấn đề không chỉ nằm ở lời người khác. Vấn đề còn nằm ở chỗ trong lòng ta đang cần một người nào đó xác nhận rằng mình đáng giá. Nhưng nếu giá trị của mình phải chờ người khác xác nhận, thì mỗi ngày ta sẽ rất mệt. Bởi vì người khác nhìn ta qua tâm của họ. Người thương nhìn một kiểu, người ghét nhìn một kiểu. Người đang có định kiến nhìn một kiểu, người đang buồn cũng nhìn một kiểu. Người chưa hiểu lại càng nhìn bằng những mảnh thông tin rất nhỏ. Không ai nhìn thấy toàn bộ đời ta. Không ai biết hết những lần ta đã nhìn. Không ai biết hết những câu ta đã không nói ra. Không ai biết hết những đêm ta tự vượt qua. Không ai biết hết những điều ta đã sửa trong lặng lẽ. Vì họ không biết hết, nên lời họ nói cũng không thể là toàn bộ sự thật về ta. Một lời khen không chứa hết con người mình. Một lời chê cũng không xóa hết giá trị của mình. Điều này nghe đơn giản, nhưng khi lòng đang đau, ta rất dễ quên. Lời đời chỉ là một góc nhìn. Có một người từng rất buồn vì bị đồng nghiệp nói rằng chị chỉ tỏ ra hiền. Chị không cãi, nhưng lòng nặng. Chị nghĩ về những lần mình ở lại làm thêm, những lần mình nhường phần dễ cho người khác, những lần mình chọn im lặng để không làm không khí căng thẳng, những lần mình chịu thiệt một chút để công việc trôi qua nhẹ hơn. Vậy mà chỉ một câu, chị ấy giả vờ hiền thôi, đã làm chị thấy như tất cả sự cố gắng của mình bị phủ nhận. Tối hôm đó, chị về nhà rất muộn. Căn phòng yên, mưa nhẹ ngoài cửa sổ. Chiếc điện thoại sáng lên trên bàn. Chị đã gõ một tin nhắn dài, rõ, có chút buồn, có chút giận, có chút muốn người kia phải hiểu. Nhưng trước khi gửi, chị dừng lại. Không phải vì chị hết đau, mà vì chị nhận ra mình đang muốn gửi tin nhắn ấy từ một tâm rất rối. Chị tự hỏi, mình đang muốn nói để làm rõ điều cần nói, hay đang muốn người kia trả lại giá trị cho mình?
câu hỏi ấy làm chị lặng đi. Vì chị thấy mình đang chờ một người chưa hiểu mình xác nhận rằng mình là người tử tế. Nhưng tại sao giá trị của mình lại phải nằm trong tay một người đang nhìn mình bằng thành kiến? Chị đặt điện thoại úp xuống. Không phải để trốn tránh, cũng không phải để chịu thua. Chị chỉ muốn đợi lòng mình dịu lại trước khi quyết định. Đó là một khoảnh khắc rất nhỏ. Nhưng có khi tu tâm bắt đầu từ những khoảnh khắc nhỏ như vậy. Một tin nhắn không gửi, một lời không nói lúc nóng, một hơi thở trước khi phản ứng, một lần quay về hỏi mình tâm mình đang muốn gì. Khen chê đều vô thường. Theo tinh thần Phật Pháp, mọi thứ đều đổi thay. Lời khen cũng đổi thay, lời chê cũng đổi thay. Cảm xúc của người khác cũng đổi thay. Cách họ nhìn mình cũng đổi thay. Hôm nay họ khen mình sâu sắc. Ngày mai, vì một chuyện nhỏ, họ có thể nghĩ khác. Hôm nay họ hiểu mình. Một ngày nào đó, họ có thể hiểu sai. Hôm nay họ chê mình. Rồi vài tháng sau, có thể chính họ cũng quên lời đó. Nhưng mình lại nhớ rất lâu. Đó là điều đáng nhìn lại. Không phải để trách mình, mà để thấy rằng nhiều khi ta đang ôm rất chặt một điều vốn đã trôi qua khỏi miệng người khác từ lâu. Một lời nói không còn ở ngoài kia nữa, nhưng trong tâm mình nó vẫn sống. Mình nuôi nó bằng suy nghĩ. Mình lặp lại nó trong đầu. Mình tự đối thoại với nó mỗi đêm. Vì vậy, muốn điềm nhiên không phải là không nghe thấy lời đời, mà là biết lời nào nên giữ lại để sửa mình, lời nào nên đặt xuống để tâm được yên. Có lời chê là góp ý. Góp ý có thể làm mình tốt hơn. Có lời chê là phán xét. Phán xét chỉ phản ánh một góc nhìn. Có lời chê là do người khác chưa hiểu. Có lời chê là do họ đang bất an. Có lời chê là do mình thật sự cần nhìn lại. Điềm nhiên không phải là phủ nhận tất cả. Điềm nhiên là đủ chậm để phân biệt. Đúng thì sửa, sai thì buông, chưa rõ thì quan sát thêm. Không cần vội tự ghét mình, cũng không cần vội ghét người khác. Câu chuyện người sống tử tế nhưng bị hiểu sai. Chị bắt đầu để ý nhiều hơn sau hôm đó. Ở công ty, chị vẫn làm việc như cũ, vẫn nói vừa đủ, vẫn không tranh công, vẫn tránh những cuộc nói chuyện kéo người khác xuống. Nhưng bên trong, chị không còn cố gắng làm cho mọi người thấy mình hiền nữa. Trước đây, chị hay sợ bị hiểu lầm, nên ai nói gì, chị cũng muốn giải thích. Ai lạnh đi, chị cũng tự hỏi mình sai ở đâu. Ai không công nhận, chị lại cố làm nhiều hơn. Dần dần, chị mệt. Vì chị không chỉ làm việc, chị còn phải chăm một hình ảnh trong mắt quá nhiều người. Một ngày, có người hỏi chị, sao dạo này chị ít giải thích hơn? Chị mỉm cười. Không phải vì chị không quan tâm nữa, mà vì chị bắt đầu hiểu rằng có những điều cần thời gian trả lời. Có những phẩm chất không cần nói quá nhiều. Cứ sống lâu, người khác sẽ thấy. Nếu họ không thấy, mình cũng không vì vậy mà đánh mất điều lành trong mình. Từ hôm đó, chị thay đổi 3 điều. Thứ nhất, khi ai góp ý đúng, chị nhận. Không tự ái quá lâu. Không chống đỡ cái tôi. Thứ hai, khi ai phán xét sai, chị không vội chạy theo sửa từng lời. Chị chỉ chọn nói rõ khi thật sự cần thiết.
Thứ ba, chị không dùng sự tử tế để mua sự công nhận. Trước đây, chị tử tế rồi mong người khác thấy. Bây giờ, chị tử tế vì đó là cách sống chị muốn giữ. Đây là một chuyển hóa rất quan trọng. Bởi vì khi mình làm điều lành chỉ để được khen, lời khen sẽ điều khiển mình. Khi mình sống tử tế chỉ để được công nhận, sự công nhận sẽ trở thành chiếc dây buộc tâm mình. Nhưng khi mình sống lành vì hiểu đó là con đường mình chọn, thì khen chê có đến, tâm cũng không dễ ngã. Không phải không buồn, nhưng không bị cuốn đi quá xa. Không phải không đau, nhưng không lấy nỗi đau đó làm lý do để nói lời nặng. Không phải không cần ai hiểu, nhưng không còn bắt cả thế gian phải hiểu mình ngay hôm nay. Đúng thì sửa, sai thì buông. Khi nghe một lời đánh giá về mình, hãy chậm lại. Đừng vội hỏi làm sao để họ yên. Hãy hỏi trong điều họ nói có phần nào giúp mình nhìn lại không? Nếu có, hãy nhận. Nhận lỗi không làm mình thấp đi. Người biết sửa mình là người còn có phước duyên để lớn lên. Có thể mình chưa khéo, có thể mình đã vô tình làm ai đó buồn, có thể mình sống tốt ở nhiều chỗ nhưng vẫn còn một chỗ cần mềm hơn. Có thể người kia nói khó nghe, nhưng trong đó vẫn có một phần đáng soi lại. Nếu đúng, mình sửa. Sửa trong lặng lẽ, sửa bằng hành động. Không cần tự hành hạ mình bằng tội lỗi. Nhưng nếu điều họ nói sai, hãy tập buông. Buông không phải là phủ nhận nỗi đau. Buông là không tiếp tục lấy lời sai ấy làm nơi ở cho tâm mình. Buông không phải là để người khác muốn nói gì cũng được. Buông là không để tâm mình cháy lên vì mọi lời ngoài kia. Có những chuyện cần nói rõ, hãy nói khi tâm đã dịu. Có những mối quan hệ cần đặt ranh giới, hãy đặt bằng lời rõ nhưng không độc. Có những lời chỉ nên để gió mang đi. Vì nếu mình nhặt hết, tâm mình sẽ thành một căn phòng đầy tiếng ồn. Trước khi phản ứng, hãy tự hỏi 4 câu. Điều này có đúng phần nào không? Nếu đúng, mình có thể sửa điều gì rất nhỏ. Nếu sai, mình có cần đánh mất bình an để chứng minh không? Sau chuyện này, mình muốn trở thành người như thế nào? Câu thứ tư, quan trọng nhất. Vì mỗi lần bị đánh giá, ta có 2 đường. Một đường là trở thành người cay nghiệt hơn. Một đường là trở thành người sâu sắc hơn. Một đường là nói cho hạ. Một đường là nói cho đúng. Một đường là thắng một câu. Một đường là giữ được tâm. Người điềm nhiên không phải là người không biết đau. Người điềm nhiên là người không để nỗi đau quyết định nhân cách của mình. Điềm nhiên nhưng có ranh giới. Có người nghe chữ điềm nhiên rồi nghĩ rằng phải im lặng trước mọi điều. Không phải vậy. Điềm nhiên không phải là chịu đựng. Điềm nhiên không phải là để ai muốn làm gì cũng được. Điềm nhiên không phải là tự nuốt hết tổn thương rồi gọi đó là tu. Theo tinh thần từ bi có trí tuệ, sống hiền vẫn cần có ranh giới. Nếu ai đó liên tục xúc phạm, mình có quyền dừng cuộc trò chuyện. Nếu ai đó dùng lời nói để hạ thấp mình có quyền nói rõ. Nếu một môi trường cứ làm tâm mình độc đi, mình có quyền giữ khoảng cách. Nếu một mối quan hệ chỉ tồn tại bằng việc mình phải chịu đau, mình có quyền nhìn lại. Điều quan trọng là mình đặt ranh giới bằng tâm nào. Nếu đặt ranh giới bằng hận, lời mình sẽ thành dao. Nếu đặt ranh giới bằng trí tuệ,
lời mình sẽ rõ mà không độc. Ta có thể nói, tôi nghe góp ý, nhưng tôi không nhận lời xúc phạm. Tôi muốn nói chuyện khi cả hai bình tĩnh hơn. Tôi không muốn tiếp tục cuộc trò chuyện theo cách làm nhau tổn thương. Tôi hiểu bạn có góc nhìn của bạn, nhưng tôi không đồng ý để mình bị định nghĩa bằng một câu nói như vậy. Nói rõ, nói chậm, nói đủ, rồi dừng. Đó là ranh giới lành. Không phải để thắng, mà để giữ tâm mình khỏi bị kéo vào một vòng sân hận mới. Sống lành không có nghĩa là yếu đuối. Sống lành là không để điều xấu bên ngoài biến mình thành một người độc hại bên trong. Trở về với giá trị thật. Đêm xuống, sau một ngày dài, chị ngồi bên cửa sổ. Mưa đã nhẹ hơn. Chiếc điện thoại nằm yên trên bàn. Tin nhắn cũ chưa gửi đã được xóa. Không phải vì chị không còn gì để nói, mà vì chị đã biết mình cần nói từ một tâm khác. Có thể ngày mai chị sẽ trao đổi rõ với người cần trao đổi. Có thể chị chỉ im lặng và tiếp tục sống đúng. Có thể chị sẽ đặt một ranh giới. Có thể chị sẽ nhận ra mình cần sửa một điều gì đó. Nhưng tối nay, chị không còn để một câu nói định nghĩa cả con người mình. Chị đặt tay lên ngực, thở chậm, rồi tự nhắc, mình không hoàn hảo, nhưng mình đang học sống lành hơn. Mình có thể sai, và mình có thể sửa. Mình có thể bị hiểu sai, và mình có thể không cần đánh mất tâm mình vì điều đó. Có lẽ điềm nhiên là như vậy. Không phải là không còn sống, mà là trong lòng có một bờ để quay về. Không phải là không còn ai chê, mà là mình không lấy lời chê làm căn nhà cho tâm mình ở. Không phải là không cần ai hiểu, mà là nếu hôm nay chưa ai hiểu, mình vẫn không vì vậy mà bỏ mất cách sống tử tế của mình. Giá trị của một người không nằm ở tiếng khen, cũng không mất đi vì một lời chê. Giá trị ấy nằm ở từng ngày người đó sống ra sao, nói ra sao, rửa mình ra sao, đối xử với người khác ra sao, và giữ tâm mình ra sao khi đời chưa dịu dàng. Đêm nay, nếu bạn còn nặng vì một lời ai đó đã nói, hãy đặt lời ấy xuống một chút. Không cần quên ngay, không cần mạnh mẽ ngay, không cần chứng minh ngay. Chỉ cần nhớ, bạn không phải là lời họ nói. Bạn là cách bạn sống sau khi nghe lời ấy. Đúng thì sửa, sai thì buông. Còn tâm mình hãy giữ cho hiền. Nguyện cho ai đang mệt vì lời khen chê, tối nay biết quay về với chính mình. Nguyện cho ai đang bị hiểu sai, vẫn đủ bình tĩnh để sống đúng. Nguyện cho ai từng đặt giá trị của mình vào môi miệng thế gian, từ hôm nay biết giữ lại một phần bình an cho tâm mình. Đúng thì sửa, sai thì buông. Không cần thắng miệng đời, chỉ cần đừng đánh mất tâm thiện trong mình.